Sắp uống nước rồi. Wow, hôm nay đi tắm biển. Đi Vũng Tàu nha các bạn. Quay sống cho các bạn coi nè. Ông Tri ông gọi tao. Tao nghe. Hỏi giờ. Hồi đi ông nghe. Hồi giờ chưa quay xuống nước, quay ở dưới nước nè. Sắp uống nước rồi. Đó được không? Biết bơi đó. Sao mệt mệt người ta? Mệt ha. Nhặt cái tội quả mà được. Rồi tái cái. Lại nhiều cây mắt quá.